Tại sao gọi Việt Nam là đất nước của niềm tin và bất tận? Bởi một đất nước mà trong tim tôi, trong tim bạn và trong tim chúng ta có niềm tin vững chắc vào tương lai, tin vào khả năng của chính mình và tin vào đất nước. Một dân tộc có bản lĩnh, có trí tuệ, sức mạnh đã giúp cho Việt Nam vượt qua được nhiều thử thách trong quá khứ và tinh thần phát triển để trở thành con rồng châu Á trong tương lai. Chúng ta, Việt Nam, là đất nước có nguồn tài nguyên đa dạng, phong phú và dồi dào, con người đầy tài năng, luôn sẵn sàng phục vụ đất nước. Phong phú về văn hóa, đa sắc màu, có tinh thần bất khuất từ trong lịch sử bảo vệ đất nước chống xâm lược, có quyết tâm để Việt Nam sẽ là nền kinh tế phát triển nhanh bậc nhất châu Á. Việt Nam là một đất nước với nhiều nét đẹp tự nhiên và văn hóa độc đáo. Từ những cánh đồng lúa xanh bát ngát và bao la đến những bãi biển đẹp như tranh vẽ, Việt Nam có một danh sách dài những địa điểm du lịch tuyệt vời. Không những vậy, Việt Nam còn có nhiều di sản lịch sử đáng tự hào như những di tích các vương triều phong kiến, những ngôi chùa và đền thờ xưa, cùng nhiều đặc sản ẩm thực phong phú. Tuy nhiên, nét đẹp thực sự của Việt Nam là con người. Con người Việt Nam luôn thân thiện, chào đón. Người Việt Nam có một tình yêu mãnh liệt đối với đất nước và thể hiện lòng hiếu khách với bất kỳ ai đến thăm quốc gia này. Là nét đẹp của những bữa cơm gia đình khi mọi thành viên quây quần bên nhau. Là nơi mà thế hệ trẻ được nuôi dưỡng, giáo dục, chăm chút, cẩn thận để phát triển tối đa tiềm năng, bởi đây sẽ là những chủ nhân tiếp quản và vận hành tương lai của đất nước. Việt Nam là đất chịu nhiều khó khăn từ trong quá khứ, tàn phá bởi chiến tranh và vẫn đang phải vượt qua tất cả để hội nhập sâu rộng cùng thế giới để phát triển. Việt Nam, tôi thương những người chiến sĩ áo trắng của chúng ta đã ngày đêm vật lộn trong việc nỗ lực chống lại đại dịch Covid, cũng như cứu lấy hàng trăm ngàn bệnh nhân. Và tôi thương hình ảnh các chiến sĩ mệt mỏi, kiệt sức, quá tải của công việc sau những nỗ lực giảm thiểu sự lây lan của virus. Những hình ảnh sâu sắc này sẽ không bao giờ chúng ta có thể quên. Đó sẽ là động lực để chúng ta có thêm sức mạnh cùng nhau vượt qua và không nản chí. Việt Nam chúng ta vẫn còn những người nông dân chăm chỉ và bền bỉ, vất vả, phải bươn trải cuộc sống cho mưu sinh hàng ngày trên những cánh đồng để trồng trọt, chăm sóc và thu hoạch các sản phẩm nông nghiệp để nuôi sống gia đình. Việt Nam vẫn phải chịu đựng những trận bão thường xuyên xảy ra đã ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân, ảnh hưởng đến nền kinh tế của đất nước. Và tôi thương những dân miền Trung vất vả mùa mưa lũ. Tôi tự hào bởi những tấm lòng hảo tâm đã hỗ trợ hết mình cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn trong cộng đồng. Vẫn còn đó những người dân phải thắt lưng buộc bụng chi tiêu, ảnh hưởng đến việc làm, giảm thu nhập trong những cuộc suy thoái kinh tế ảnh hưởng toàn cầu. Dù cuộc sống là vậy, nhưng tôi yêu đất nước này bởi đó là nơi tôi sinh ra, là nơi tôi đã trưởng thành và học tập, là nơi tôi tự hào bởi đoàn kết của dân tộc từ trong quá khứ, bảo vệ vẹn toàn cho đất nước.
tôi tin, rất tin rằng tất cả chúng ta sẽ mãi duy trì về bản sắc, tinh thần dân tộc, tự hào về đất nước của chúng ta, cũng như góp phần để Việt Nam trở nên giàu và đẹp hơn. Với câu nói Việt Nam sẽ là con rồng của châu Á, là một biểu tượng về sức mạnh, uy quyền và là văn hóa đặc trưng của đất nước chúng ta, là tượng trưng cho vị thế trong khu vực châu Á. Đó chính là những gì mà chúng ta đã, đang và sẽ vươn lên củng cố vị thế của mình trong khu vực và trên thế giới. Việt Nam hôm nay là một quốc gia phát triển với nền kinh tế tăng trưởng ổn định, đa dạng hóa sản xuất, tăng cường tích cực hội nhập quốc tế, với hệ thống mạng lưới như đường cao tốc, các cảng biển hiện đại, các sân bay quốc tế và các công trình điện năng lượng tái tạo. Đồng thời, Việt Nam cũng đã chuyển đổi sang nền kinh tế số mạnh mẽ để bắt kịp tốc độ phát triển cùng thế giới. Chúng ta cũng đã ký kết các hiệp định thương mại tự do với nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. Điều này đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc tiến ra thế giới nhanh hơn thông qua các hiệp định đã ký kết và là thành viên của các tổ chức hiệp hội như Hiệp hội Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA, thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á và Trung Quốc ACFTA, vân vân và hơn thế nữa. Với lợi thế là dân số trẻ, con rồng của châu Á hôm nay cùng địa lý chiến lược nằm trong lõi trung tâm của Đông Nam Á nên dễ dàng tham gia vào các chuỗi cung ứng toàn cầu. Có bờ biển dài là lợi thế mạnh chiến lược phát triển về du lịch và thương mại. Có nguồn nhân lực trẻ, tài năng, trong đó có tôi, bạn và chúng ta, sẽ cùng Việt Nam tạo ra năng lực cạnh tranh tốt nhất cho Tổ quốc. Chúng ta tự hào có sự bất tận, đó là tinh thần và ý chí của dân tộc này không bao giờ cạn. Chúng ta là con rồng của châu Á đang trỗi dậy. Tôi tin chúng ta hiểu và làm được. Vì lẽ đó, Việt Nam là đất nước của niềm tin và bất tận.